vợ mới cưới của Ali, đang có mâu thuẫn nghiêm trọng với Sakina. Bây giờ chỉ cần Ali tới đây, đến nhà Sakina thăm bé Hakan, là Parisa lại chẳng phân biệt đúng sai chạy đến nhà Sakina gây sự. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Ali đã hứa mỗi ngày sẽ đến thăm bé Hakan 2 tiếng đồng hồ. Hôm nay, Ali từ sáng sớm đã đến nhà Sakina để thăm con trai bé Hakan. Vì những lời cảnh cáo của Parisa mấy ngày trước, Sakina không muốn để bé Hakan đến nhà Ali nữa. Cô ấy đề nghị sau này Ali đến nhà cô để thăm con. Nhưng lời đề nghị này bị Ali cương quyết từ chối. Ali nói bé Hakan là con trai của anh nhất định sẽ đưa bé về nhà. Ali nói anh không chỉ muốn đưa bé Hakan về nhà, mà còn muốn để mấy đứa con của Sakina thường xuyên đến nhà chơi. Như vậy mới có thể tăng tình cảm giữa các đứa trẻ. Sakina nói nếu Ali làm vậy, Parisa chắc chắn sẽ có ý kiến. Ali nói với Sakina, trước khi kết hôn, anh đã nói rất rõ những vấn đề này với Parisa. Lúc đó Parisa hoàn toàn không có ý kiến gì, nhưng không hiểu sao bây giờ Parisa lại kiên quyết phản đối chuyện này, còn không cho anh gặp con trai bé Hakan. Sakina nói cô không muốn phá hủy cuộc sống của Ali, nên đề nghị Ali cứ theo thỏa thuận mỗi tuần đến thăm bé Hakan 2 lần. Ali nói không chỉ mình anh nhớ bé Hakan, mà cả bà nội Yuda cũng rất nhớ cháu. Vì vậy Sakina không thể ngăn cản anh đưa bé Hakan về nhà. Ý nghĩ này của Ali lại bị Sakina phản đối quyết liệt. Ali không còn cách nào khác đành phải nhượng bộ, hứa mỗi ngày sẽ đến chơi với bé Hakan 2 tiếng đồng hồ. Nói xong, Ali bế bé Hakan bước ra ngoài cửa. Ali cảm thấy trời hôm nay đẹp, dẫn con trai bé Hakan ra ngoài dạo một vòng. Ali đang định ra cửa thì bị bé Asam nhìn thấy. Cậu bé khóc lóc đòi đi cùng Ali. Sakina sợ Ali một mình không trông nổi, nên chỉ cho bé Rachel biết đi cùng Ali ra ngoài. Ali dẫn bé Hakan đi chưa được bao lâu, Parisa đã giận dữ xông đến nhà Sakina, hương sư vấn tội. Vừa bước vào cửa, Parisa đã hỏi Sakina giấu Ali ở đâu rồi. Sakina nói Ali hiện không có ở nhà, anh ấy dẫn bé Hakan ra ngoài dạo chơi rồi. Parisa lại nghĩ là Sakina gọi Ali đến nhà, vì vậy Parisa rất tức giận. Parisa nói trước đây cô đã nói rõ không cho phép Ali đến nhà Sakina. Nghe những lời trách móc của Parisa, Sakina cũng rất tức giận. Sakina nói, cô đã nói với Ali rất nhiều lần rồi, mỗi tuần chỉ cho phép Ali đến thăm bé Hakan 2 lần thôi, nhưng bây giờ Ali muốn đến thăm con, cô cũng không có cách nào. Hơn nữa Ali hiện là chồng của Parisa, Parisa nên quản chồng mình cho tốt mới đúng, chứ không nên đổ hết mọi lỗi lầm lên đầu người khác. Sakina tiếp tục nói, trước khi kết hôn, cô cũng biết rõ tình hình của Ali mà đã đồng ý lấy Ali, thì phải chấp nhận tất cả những gì Ali đang làm vì bé Hakan. Hơn nữa bất kỳ vấn đề gì xảy ra giữa cô và Ali, cô nên đi nói chuyện trực tiếp với chồng mình là Ali, chứ không phải ngày nào cũng chạy đến nhà tôi gây sự, quấy rối. Sau này phiền cô quản chồng mình cho tốt, còn tôi cũng sẽ cố gắng ngăn các con tôi không đến nhà các người nữa. Một tràng nói của Sakina khiến Parisa im bặt, không biết trả lời thế nào. Parisa nói, cô tốt nhất nên quản con cái mình cho tốt, đừng để chúng đến nhà tôi nữa, quấy rối cuộc sống của tôi và Ali. Sakina nói, cô cứ yên tâm đi, con cái tôi sẽ tự giáo dục, sẽ không để chúng làm phiền cuộc sống của các người nữa. Lời Sakina vừa dứt, Parisa đã giận dữ bỏ đi, bước ra khỏi cổng nhà Sakina. Sakina đứng ở cửa, nhìn thấy Parisa vô lý đến mức đó, cũng giận dữ đóng sầm cửa nhà mình lại. Đến tận khi mặt trời lên cao, vợ mới cưới Parisa mới dậy.
Vừa thức dậy, cô ta đã hỏi Hilda đang tưới nước cho cây con. Ali đi đâu rồi? Hilda nói, Ali là chồng của con. Sao mẹ biết được anh ấy đi đâu? Chuyện này con nên tự hỏi bản thân mình chứ. Parisa liếc mắt một cái, lập tức nói, chắc chắn Ali lại chạy đến nhà Sakina nữa rồi. Sau đó Parisa tiếp tục nói, hôm nay anh ấy phải dẫn con đi mua đồ nội thất. Hilda nói gần đây Ali không có tiền. Hãy cho anh ấy thêm chút thời gian. Parisa nói, Ali chẳng thèm quan tâm đến cảm xúc của con cũng sẽ không quan tâm đến hoàn cảnh hiện tại của anh ấy. Hôm nay anh ấy phải dẫn con đi mua đồ nội thất. Đối mặt với Parisa ngang ngược vô lý, Hilda cũng chẳng muốn nói thêm gì, chỉ lặng lẽ tiếp tục tưới nước cho cây. Một lúc sau, Ali dẫn bé Rachel và con trai Hakan trở về. Thấy các cháu về, Hilda rất vui mừng. Nhưng Parisa thì hoàn toàn khác. Sự xuất hiện của lũ trẻ như chạm phải điểm ngược của Parisa. Nghe thấy động tĩnh, Parisa từ trong nhà bước ra, trách móc Ali, tại sao anh lại dẫn con cái của Sakina về nhà? Cô ta còn tuyên bố Ali không có quyền đưa bọn trẻ về nhà. Ali đáp lại, người không có tư cách ở trong nhà này chính là em nên mau chóng cút khỏi ngôi nhà này đi. Nhưng Parisa cũng không phải dạng vừa. Cô ta kéo tay Ali định lôi ra ngoài, không ngừng quát tháo, bảo Ali nhanh chóng dẫn bọn trẻ trả lại cho Sakina. Cô ta còn nói bọn trẻ nhà Sakina quá vô giáo dục. Cô ta ghét chúng cực kỳ. Nhưng Ali chẳng thèm quan tâm. Anh dẫn các con quyết đoán bước vào nhà. Ali vừa vào nhà, Parisa lại như cái đuôi bám theo sau. Cô ta tiếp tục chất vấn Ali, tại sao anh lại đến nhà Sakina? Có phải vẫn còn nhớ nhung vợ cũ Sakina không? Ali nói, anh muốn đi lúc nào, muốn về lúc nào cũng chẳng liên quan gì đến em. Em cũng không có quyền ngăn cản Sakina và các con đến nhà này. Nghe vậy, Parisa càng thêm điên cuồng. Cô ta lải nhải không ngừng, bảo Ali và lũ trẻ mau chóng cút ra ngoài. Ali thấy Parisa quá ồn ào, bảo cô ta vào phòng khác ở, đừng có ra ngoài. Ali vừa đẩy Parisa vào trong, Parisa lại bám dai như đỉa, đi theo ra. Parisa nói cô ta đã nghĩ kỹ rồi, chỉ cần Ali đồng ý chuyển nhà sang tên cô ta sẽ đồng ý để Ali đưa bé Hakan về nhà. Ali hoàn toàn không ngờ Parisa lại đánh vào ý tưởng ngôi nhà. Mới cưới được vài ngày đã bắt đầu đòi chia tài sản. Ali đương nhiên không đồng ý với yêu cầu của Parisa. Ali nói, ngôi nhà này là do anh và mẹ Hilda vất vả xây dựng nên chẳng liên quan gì đến em cả. Parisa muốn chiếm ngôi nhà này. Thật là ảo tưởng hão huyền. Sau đó Ali cảnh cáo Parisa, nếu cô tiếp tục gây rối như vậy, cô sẽ chẳng được gì cả. Nếu Parisa còn muốn sống yên ổn, thì phải chấp nhận con trai của anh là bé Hakan. Đừng chạm vào giới hạn của anh. Nếu không, Parisa không chỉ không được chia một đồng tài sản nào, mà cuộc hôn nhân này cũng sẽ tan vỡ. Ali muốn bán con cừu con còn lại. Từ lúc cưới Parisa, Rachel nhìn con cừu con dễ thương bị dắt ra, rất vui mừng. Cô bé cầm chiếc ô hoa nhỏ, đứng bên cạnh ngắm nhìn con cừu con. Con cừu con vừa ra khỏi chuồng đã chạy rất nhanh, ngay cả Ali cũng không giữ nổi. Một lúc sau, Ali đã đưa con cừu con đến chỗ người mua. Ali vừa dắt con cừu con xuống xe. Con cừu con không chịu đứng yên, nhưng cuối cùng vẫn bị Ali giữ chặt. Ali đứng ngoài cửa lớn tiếng gọi người mua ra xem cừu. Người mua suy nghĩ một lúc, quyết định mua con cừu của Ali. Nhưng người mua nói anh ta sẽ không trả giá cao, vì giống cừu này không đáng giá. Cuối cùng Ali vẫn bán được con cừu con, vì trong nhà không chỉ không ai dọn chuồng cừu và chăm sóc chúng, mà thời gian gần đây kinh tế gia đình cũng thu không đủ chi. Ali đã không kham nổi nữa. Vì vậy Ali quyết định bán con cừu con
để giảm bớt áp lực kinh tế. Sau khi tính toán xong, người mua nhờ Ali cho anh ta vài ngày để xoay chuyển vốn. Thời gian gần đây Iran chiến tranh liên miên, giá cừu cũng không tốt. Ali đang rất cần tiền nên không còn cách nào khác, đành đồng ý để người mua mấy ngày nữa đến trả tiền. Về đến nhà, Ali nói với bà nội Yuda, anh vẫn chưa nhận được tiền bán cừu. Phần tiền này người mua phải vài ngày nữa mới trả. Nói xong, Ali bước vào chuồng cừu. Parisa thấy Ali về, sợ Ali đem số tiền này đi trợ cấp cho nhà Sakina, lập tức mở miệng đòi tiền bán cừu. Parisa gấp gáp đòi Ali đưa tiền bán cừu cho cô ta. Ali nói, hiện tại trong nhà đã đến mức không còn gì để ăn, em còn đòi tiền. Hơn nữa tiền bán cừu giờ vẫn chưa nhận được. Nhưng Parisa vẫn không tin. Cô ta cho rằng Ali đang lừa mình. Dù Parisa nghĩ gì, Ali cũng chẳng quan tâm, vì anh còn rất nhiều việc phải làm, không muốn cãi vã với Parisa. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, Ali và Yuda bắt đầu dọn dẹp chuồng cừu. Thấy Ali không thèm để ý đến mình, Parisa lại lạch bạch chạy theo đến cửa chuồng cừu, không ngừng ép Ali phải đưa tiền bán cừu cho cô ta. Ali nói, muốn lấy tiền bán cừu thì Parisa mau vào đây giúp dọn chuồng cừu đi. Nhưng Parisa lại chê chuồng cừu quá bẩn, không chịu bước vào. Cô ta chỉ đứng từ xa ở cửa, nhìn Yuda và Ali làm việc. Điều này khiến Ali rất phiền lòng. Anh không hiểu, sao mình lại lấy phải một người phụ nữ không chịu làm bất cứ việc gì. Parisa đứng một lúc, cảm thấy hơi khó chịu. Bèn nói với Ali là cô ta đi chuẩn bị cơm, Parisa chủ động làm việc nhà. Điều này khiến Ali hơi ngạc nhiên, nhưng nghĩ lại, có lẽ Parisa chỉ đang muốn lấy lòng anh, để anh giao tiền bán cừu cho cô ta giữ. Trong lúc Parisa đang nấu cơm, Ali bế bé Hakan đến bên cạnh Parisa. Ali nói với Parisa, sau này không có sự cho phép của anh, em không được đến nhà Sakina. Parisa, việc em tự ý đến nhà Sakina như vậy là rất không đúng. Như thế sẽ làm phiền đến cuộc sống của họ. Parisa lại nói, sau này hễ Ali dẫn bọn trẻ về đây, em sẽ đến nhà Sakina gây chuyện. Ali biết rõ là không thể nói lý lẽ với Parisa, thôi thì không thèm để ý đến cô ta nữa. Sau khi ăn trưa xong, Parisa lại đòi Ali dẫn cô ta đi mua đồ. Ali hiện đang không có tiền trong tay, nên không đồng ý với yêu cầu của Parisa. Parisa cho rằng tất cả đều là do Sakina và lũ trẻ nhà cô ta mà Ali mới đối xử với cô ta như vậy. Vì thế, Parisa lại định đến nhà Sakina gây sự, buộc Ali phải nhượng bộ. Ali không muốn Parisa tiếp tục làm phiền Sakina. Anh nói với Parisa, chỉ cần em chịu ngoan ngoãn một chút, anh sẽ dẫn em vào thành phố mua đồ. Sau khi Ali khuyên nhủ đủ kiểu, Parisa cuối cùng cũng không đến nhà Sakina nữa. Sakina thẳng thắn nói, sau này sẽ không để Ali dẫn bé Hakan đi nữa, vì mỗi lần Ali đến đón bé Hakan lại mang đến cho cô một đống rắc rối. Cô không muốn dính líu vào cuộc cãi vã giữa Ali và Parisa. Hôm nay khi nhiếp ảnh ra đến, một đám trẻ nhà Sakina đang vui đùa trong sân. Bé Rachel nghịch ngợm, ngồi trên chiếc xích đu mà mẹ tự làm, đung đưa qua lại. Dưới sự hướng dẫn của trợ lý nhiếp ảnh ra, bé Rachel chơi rất vui vẻ. Đây có lẽ chính là hình ảnh ngây thơ nhất của tuổi thơ. Trong nhà, Sakina đang chơi với bé Hakan. Bé Hakan mới mấy tháng tuổi, đã bắt đầu tập nói những tiếng ea. Nhìn những đứa con trước mặt, Sakina trong lòng tràn đầy hạnh phúc. Dù những năm qua một mình vất vả, cực khổ, nhưng Sakina chưa bao giờ hối hận vì đã có các con. Cô coi mỗi đứa trẻ như một báu vật, như món quà quý giá nhất mà Thượng Đế ban tặng. Hôm nay theo yêu cầu của các con, Sakina nướng thịt nướng cho chúng trong sân. Bọn trẻ ngồi thong thả trong sân, ăn vặt một cách nhàn nhã, chờ mẹ nướng thịt cho ăn. Bé Rachel thích ăn cay nhưng lại không chịu được cay, nên mặt méo xẹo vì cay,
Dù đồ ăn cay rất nóng, nhưng bé vẫn cố thử đi thử lại. Biểu cảm của bé Rachel khiến cả nhiếp ảnh gia cũng phải cười nghiêng ngả. Thấy nhiếp ảnh gia cười nhạo mình, bé Rachel bĩu môi, mặt hầm hầm bỏ đi. Trong lúc Sakina đang nướng thịt cho các con, Ali lại đến sân nhỏ nhà Sakina. Ali nhiệt tình chào bé Rachel. Bé Rachel cũng hào phóng chia đồ ăn vặt của mình cho Ali. Thấy Zoya và bé Asam ở bên cạnh, Ali lại bước đến, chào hỏi hai đứa trẻ. Thấy Ali đến, bọn trẻ rất vui mừng, vì trong lòng chúng, Ali giống như một người cha luôn tốt với chúng. Nhưng lần này Ali đến, Sakina lại không thèm để ý đến anh, vẫn ở trong nhà chăm con. Vào trong nhà, Ali vui mừng bế con trai bé Hakan lên. Nhìn đứa con trai dễ thương trước mắt, Ali trong lòng vô cùng xúc động. Anh bế con, bước đến trước mặt Sakina đang nấu ăn. Sakina nói với Ali sau này cô không cho phép Ali liên tục đến thăm bé Hakan nữa, vì mỗi lần Ali đến thăm bé Hakan, vợ anh là Parisa lại đến nhà gây sự. Cô thực sự không muốn dính vào chuyện nhà họ. Ali nói vấn đề giữa anh và Parisa anh sẽ tự giải quyết, bảo Sakina không cần lo lắng. Nhưng Sakina vẫn không muốn, vì cô không muốn vì mình và các con mà ảnh hưởng đến cuộc sống của Ali. Sau khi Sakina và các con ăn trưa xong, Ali chuẩn bị dẫn bé Asam đi cắt tóc, đồng thời cũng dẫn bé Hakan ra ngoài dạo chơi một vòng. Nhưng Sakina không đồng ý để Ali dẫn bé Hakan đi, vì cô biết Parisa rất ghét bé Hakan ở bên cạnh Ali. Sakina hiểu rõ điều đó, vì vậy cô chỉ cho phép Ali dẫn bé Asam đi. Sau khi Ali dẫn bé Asam đi, Zoya cũng không biết từ lúc nào chạy ra ngoài chơi. Dù Sakina có gọi thế nào, Zoya cũng không chịu về. Sakina không còn cách nào khác đành phải ra ngoài tìm Zoya. Nhiếp ảnh gia thì vào trong nhà, giúp Sakina trông bé Hakan. Sakina từ ngoài trở về thì thấy bé Rachel đã bế nồi cơm xuống, dùng thìa xúc cơm ăn ngồm ngoàm. Cảnh này vừa khiến người ta vừa xót xa vừa buồn cười. Nhìn bộ dạng của bé Rachel, không biết bé đã đói bao lâu rồi. Sakina thấy miệng bé Rachel dính đầy cơm, lập tức dạy bé phải ăn uống lịch sự một chút. Chị gái Rachel ở bên cạnh ăn ngon lành, còn bé Hakan thì không khóc không quấy, nằm trên sàn mút bình sữa của mình. Parisa mới cưới vào nhà được vài ngày đã bắt đầu coi mình như nữ chủ nhà. Cô ta không cho phép Ali đến nhà Sakina thăm con, để cắt đứt liên lạc giữa Ali với các con và Sakina. Parisa thậm chí còn ra lệnh cho Ali phải đi xa làm việc. Sáng nay, Parisa đã thu gom cho Ali một túi hành lý. Cô ta giận dữ ném túi hành lý cho Ali, bảo anh mau chóng đi làm xa. Ali nói hiện tại ra ngoài cũng chẳng có việc gì làm, bảo Parisa đừng có giở trò, hãy đem quần áo và hành lý vào lại. Nhưng Parisa lại cho rằng Ali không chịu đi làm xa chính là vì Sakina và lũ trẻ nhà cô ta. Vì vậy, Parisa gần như phát điên, kéo giật Ali, bắt anh phải mau chóng đi làm, càng xa càng tốt. Tốt nhất là đừng gặp mặt Sakina và bọn trẻ nữa. Hành động điên cuồng của Parisa cuối cùng cũng khiến Ali nổi giận thực sự. Ali đá mạnh một chân, túi hành lý bay ra xa. Ali nói Parisa không có quyền can thiệp vào cuộc sống của anh, bảo cô ta vào trong nhà mà ở đi. Parisa thấy Ali nổi giận, thái độ cũng dần dịu lại, lập tức giúp Hilda làm việc bên cạnh. Ali cũng nhận ra vừa rồi thái độ của mình quả thật hơi quá. Sau đó anh cũng ngồi xổm bên cạnh Parisa, kiên nhẫn giải thích cho cô ta. Ali nói với Parisa, đầu gối của anh gần đây hơi đau, không thể đi làm xa được. Hơn nữa bạn anh hiện đang cần người giúp. Anh có thể đến đó làm việc bất cứ lúc nào. Làm việc ở nhà bạn thì gần nhà, cũng có thể chăm lo cho tình hình gia đình. Parisa đang giận dỗi, thấy thái độ của Ali đã dịu lại, liền nhân cơ hội yêu cầu Ali giao số tiền bán cừu hôm qua cho cô ta giữ.
Yêu cầu này của Parisa bị Ali cương quyết từ chối ngay lập tức. Ali nói với Parisa, hiện tại anh định xây một ngôi nhà, để sau này con trai bé Hakan và bà nội Yuda có chỗ nương náu. Anh hy vọng Parisa hãy ủng hộ anh. Parisa nói cô ủng hộ Ali thì không vấn đề gì, nhưng ngôi nhà phải chuyển sang tên cô ta. Điều này khiến Ali cực kỳ cạn lời. Cuộc trò chuyện của hai người kết thúc trong bất hòa. Khi vài người đang ngồi tán gẫu trong sân, Ali nói với vợ Parisa, anh định đến nhà Sakina thăm con trai Hakan. Hy vọng Parisa đừng vì chuyện này mà giận. Nhưng Parisa lại vô lý hết chỗ nói. Cô ta nói không có sự cho phép của cô, Ali không được đến nhà Sakina. Cô ta còn nói không muốn Ali qua lại quá nhiều với Sakina. Ali nghe mà cạn lời. Anh không biết phải làm sao nữa. Anh nói với vợ, nếu anh nói với vợ, vợ không cho anh đi, thì vợ lại chạy đến nhà Sakina gây sự. Để tránh làm bùng nổ xung đột trong nhà, Ali đành tạm thời ở lại nhà. Ali định từ từ dùng hành động để cảm hóa vợ, để vợ dần dần chấp nhận mọi thứ hiện tại. Ali kiên nhẫn cùng vợ nấu cơm, chỉ mong có thể nhận được thêm sự thấu hiểu từ vợ. Sau bữa trưa, Ali rất nhớ con trai, nên định đến nhà Sakina thăm bé Hakan. Vì vợ Parisa vẫn một mực không đồng ý cho Ali đến nhà Sakina, nên Ali chỉ có thể nói dối là đi nhà bạn làm việc. Nhưng vợ Parisa vẫn nghi ngờ, vẫn không cho Ali đi nhà bạn. Ali bất lực, không còn để ý đến cảm xúc của vợ nữa, bỏ qua sự ngăn cản của Parisa mà bước ra ngoài. Ali dẫn bé Asam từ nhà Sakina trở về, nhưng lại bị vợ mới cưới Parisa phản đối kịch liệt. Parisa đứng chắn ngay cửa, không cho Ali và bé Asam vào nhà. Tiếp nối tập trước, Ali nói dối là đi nhà bạn làm việc, thực ra là đến nhà Sakina thăm con trai bé Hakan. Sau khi Ali đi, Parisa rất không hài lòng. Cô ta buồn bã ngồi trong nhà, chẳng buồn làm gì. Yuda thì bận rộn cho đàn gà ăn. Nhìn đàn gà ngày càng lớn, Yuda rất vui mừng. Vì đàn gà này không chỉ đẻ trứng, mà còn có thể mang ra chợ bán. Như vậy có thể giúp Ali giảm bớt gánh nặng phần nào. Ali không có nhà, Yuda vẫn miệt mài làm việc trong sân. Còn Parisa thì ngồi trong nhà chẳng làm gì, chỉ biết ngồi không. Cô ta ngày nào cũng chỉ biết theo dõi hành tung của Ali, chẳng quan tâm đến bất cứ việc gì khác. Một lúc lâu sau, Parisa vẫn không thấy Ali về, còn Yuda vẫn đang chăm chú bón phân và tưới nước cho những cây con. Một lúc sau, Parisa bước ra hỏi Yuda Ali khi nào mới về. Yuda không trả lời câu hỏi của Parisa, mà bảo cô ta lại đây giúp tưới nước cho cây. Dưới tiếng gọi của Yuda, Parisa cuối cùng cũng chịu ra làm việc. Nhưng chỉ làm được một lúc, Parisa và Yuda đã nghỉ tay. Parisa lo lắng nghĩ về Ali. Không bao lâu sau, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa. Parisa nghĩ chắc chắn là Ali về rồi, nên vội vàng chạy ra cửa. Khoảnh khắc mở cửa, Ali bế bé Asam bước vào. Thấy bé Asam, Parisa lập tức nổi giận. Parisa quát Ali đang bế bé Asam, mau cút ra ngoài đi, ở đây không hoan nghênh chúng. Cô ta còn trách móc Ali tại sao lại lừa dối mình, nói là đi nhà bạn. Ali đáp, nếu anh không nói vậy, em có cho anh ra ngoài không? Nghe lời Ali, Parisa tức giận đến mức mất bình tĩnh, bảo Ali mau cút ra ngoài. Cô ta không muốn nhìn thấy Sakina cùng mấy đứa con của cô ta nữa. Nghe thấy động tĩnh, Yuda cũng bước ra. Yuda thấy cháu trai Asam của mình đến, lập tức vội vàng nhận bé từ tay Ali và ôm chặt vào lòng. Thấy không ai đứng về phía mình, Parisa càng thêm tức giận. Cô ta giữ chặt cánh cửa lớn, bảo Ali mau đưa bé Asam ra ngoài. Cô ta rất ghét con cái của Sakina. Ali nói, nếu em còn chọc giận anh nữa, anh sẽ đuổi em ra khỏi nhà. Parisa vẫn rất bất phục.
Ali nói với Parisa, anh chỉ muốn cắt tóc cho Asam thôi. Cắt xong là anh sẽ đưa bé về ngay. Bảo Parisa đừng có giở trò nữa. Trong sân, Parisa vẫn tiếp tục cãi vã với Ali không ngừng. Nhưng Ali không muốn để ý đến cô ta. Bây giờ anh phải cắt tóc cho bé Asam. Ali lấy dụng cụ cắt tóc ra, bắt đầu cắt tóc cho bé Asam. Yuda thì ôm cháu trai Asam thật chắc, không để bé cử động lung tung. Với việc cắt tóc, bé Asam chẳng hề sợ hãi. Để mặc Ali cắt tới cắt lui, Asam rất nghe lời, không khóc cũng không quấy. Thậm chí cậu bé nhỏ bé này, khi Ali đang cắt tóc lại còn ngủ thiếp đi, hoàn toàn không sợ hãi. Bé Asam ngủ gà ngủ gật trong lúc cắt tóc, trông vô cùng dễ thương, chỉ không hiểu tại sao Parisa lại không thích bọn trẻ.